liệu trở thành kẻ thua cuộc có thực sự tệ không? Các nhà hiền triết đạo giáo cổ đại thích chế giễu các quy ước xã hội, coi chúng là đạo đức giả và thường cản trở sự viên mãn và hạnh phúc thực sự. Ví dụ, nhiều người coi việc theo đuổi sự giàu có và danh vọng là tốt và tham vọng là đáng ngưỡng mộ. Nhưng liệu những ý tưởng này có phải là sự thật khách quan không? Hay như những người theo đạo giáo lập luận, liệu đây chỉ là những khái niệm do con người tạo ra và gây hại nhiều hơn lợi? Các nhà hiền triết đạo giáo khuyên mọi người nên từ chối những quy ước xã hội gây hại và đau khổ, ngay cả khi điều đó có nghĩa là bị coi là kẻ thua cuộc theo cách hiểu ngày nay. Ví dụ, Dương Châu, một triết gia xuất hiện trong kinh điển đạo giáo Liệt Tử, đã giải thích rằng việc đạt được sự giàu có hoặc danh tiếng là vô ích. Tất nhiên, cả hai đều có thể mang lại lợi ích. Chẳng hạn, sự giàu có thường dẫn đến nhiều cơ hội tận hưởng hơn, và một danh tiếng tốt có thể mở ra những cánh cửa mà thường ngày vẫn đóng kín. Tuy nhiên, không có gì đảm bảo cả. Và trong nhiều trường hợp, việc theo đuổi sự giàu có và danh tiếng khiến chúng ta mất nhiều hơn những gì nó mang lại. Vì đó là một thử thách căng thẳng. Hãy tưởng tượng đến năng lượng cần có để tích lũy tài nguyên hoặc cuộc chiến gian nan để duy trì danh tiếng tốt, phần lớn nằm ngoài tầm kiểm soát của bạn, vì ý kiến của mọi người thay đổi thất thường như gió. Hơn nữa, theo Dương Chu, chúng ta tự hủy hoại chính mình khi cố gắng leo lên nấc thang xã hội bằng cách đánh đổi hạnh phúc. Trong nền văn hóa hối hả ngày nay, việc theo đuổi thành công giống như một nghĩa vụ tôn giáo. Mọi người thúc đẩy nhau để đạt được thành tựu, thường phải đánh đổi bằng sức khỏe của chính mình, dẫn đến căng thẳng, lo lắng và kiệt sức. Xã hội tôn vinh những người chiến thắng và đối xử với những kẻ thua cuộc như những kẻ bị ruồng bỏ, như thể việc không đạt được thành tựu là một khiếm khuyết về mặt đạo đức. Nhưng điều này có công bằng không? Trở thành kẻ thua cuộc có thực sự tệ đến vậy không? Chúng ta đã thảo luận về khái niệm kẻ thua cuộc thời hiện đại nhiều lần trên kênh này. Video này sẽ làm sáng tỏ vấn đề này qua lăng kính triết học đạo giáo. Chúng ta sẽ xem xét văn bản đạo giáo Liệt Tử, hay Lai Di, cụ thể là bản dịch sáng tạo của học giả đạo giáo Eva Uân. Theo tôi, có một số góc nhìn thú vị liên quan đến chủ đề này. Cảm ơn bạn và hy vọng bạn sẽ thích video này. Kẻ thua cuộc thời hiện đại, vậy, kẻ thua cuộc ngày nay có ý nghĩa gì? Từ điển có vô số định nghĩa về từ kẻ thua cuộc. Trước hết, kẻ thua cuộc có nghĩa là người thua cuộc, chẳng hạn như thua một trò chơi. Tuy nhiên, thuật ngữ này hiện đang được sử dụng như một thuật ngữ miệt thị để chỉ một người nào đó không thành công hoặc thậm chí là không hấp dẫn. Đó không chỉ là một người thất bại trong một lĩnh vực cụ thể, nó đã trở thành một hình mẫu xã hội được định hình bởi sự thất bại, không đáp ứng được những kỳ vọng về thành công và thành tựu. Việc bị coi là kẻ thua cuộc dường như mang ý nghĩa nặng nề hơn nhiều so với việc chỉ đơn thuần là đã thất bại. Giống như đã làm một điều gì đó khủng khiếp, gần như việc không có tham vọng trong xã hội thành đạt ngày nay là một hình thức phạm thượng. Một bài báo Hà Lan khá gần đây kể về câu chuyện của Jost và Iris, hai người không có mối liên hệ nào với nhau nhưng đều tuyên bố rằng họ không tham vọng. Jost cho rằng thái độ của mình đã dẫn đến sự kỳ thị. Anh cảm thấy rằng nếu bị gắn mác là một người không có tham vọng, bạn sẽ bị coi là người từ chối phát huy hết tiềm năng của mình và tự thu nhỏ bản thân trong một thế giới đầy những khả năng vô hạn. Iris cảm thấy rằng việc không có tham vọng ngày nay giống như một từ cấm kỵ, khiến cô thường xuyên cảm thấy tội lỗi vì sự thiếu tham vọng của mình. Bài báo cũng đề cập đến tác giả Marianne Donner, người đã lập luận, và tôi xin trích dẫn, thế giới phương Tây quá tập trung vào việc trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Nó luôn phải tốt hơn và nhiều hơn nữa trong mọi khía cạnh. Kết thúc trích dẫn. Tham vọng là một đức tính tuyệt vời ngày nay. Đối với nhiều người, đây là yếu tố quan trọng, gần như bắt buộc để trở thành đối tượng hẹn hò hấp dẫn. Và chỉ cần làm công việc của mình thường không phải là điều mà các nhà tuyển dụng muốn nghe, họ muốn một người sẵn sàng phát triển và tự cải thiện liên tục, ngoài công việc của họ. Điều đáng chú ý là thái độ thù địch rõ ràng đối với những người không tuân theo giáo phái tham vọng. Có lẽ đó là lý do tại sao lại có một từ ngữ miệt thị dành cho những người không đạt được nhiều thành tựu. Điều này gần giống như bạn đang phạm tội nếu không theo đuổi tham vọng. Ý nghĩa của thiện và ác đã thay đổi theo thời gian, phát triển dựa trên các yếu tố như xã hội, tôn giáo và văn hóa. Ví dụ, trong bối cảnh Kitô giáo, tốt có nghĩa là có đức hạnh, xấu có nghĩa là có tội lỗi. Nhưng trong xã hội ngày nay, liệu thành công và thất bại có trở thành đức tính và tệ nạn mới không? Những kẻ thua cuộc đã trở thành tội đồ mới. Nói cách khác, bạn có phải là người xấu nếu bạn không có tham vọng và không đạt được thành tựu gì không?
Khi xem xét các giá trị xã hội hiện tại, chẳng hạn như trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình và luôn cải thiện kỳ hoặc, như triết gia Byung-chul Han nói, để tự tối ưu hóa liên tục, thì việc từ chối tham gia vào những điều này là đi ngược lại xu hướng. Khi đạt được là một điều tốt, thì không làm như vậy, hoặc không có ý định làm như vậy, có vẻ là một điều xấu, một thái độ mà những người như Josh và Eric đã trực tiếp trải nghiệm. Hơn nữa, nhiều người dường như tin rằng việc một người không thành công là do lỗi của họ, họ chỉ không làm việc đủ chăm chỉ. Họ chỉ không nỗ lực để thành công. Nếu họ làm việc chăm chỉ hơn, họ đã có thể thành công, giống như số ít người đã làm được. Có một niềm tin chung rằng mọi người đều có thể thành công nếu họ nỗ lực hết mình. Nhưng điều đó có đúng không? Và thậm chí nếu điều đó là sự thật, thì có gì sai khi những người như Josh và Eric chọn không tham vọng? Và nếu vậy thì tại sao? Các bậc hiền triết đạo giáo được miêu tả trong liệt tử có quan điểm khác nhau về vấn đề này. Theo họ, theo đuổi thành công vật chất là lãng phí thời gian, và đánh giá mọi người dựa trên thành tích của họ là một sai lầm lớn. Những hạn chế của nỗ lực. Trong câu chuyện nỗ lực đấu tranh với số phận, nỗ lực và số phận xuất hiện như những nhân vật đang thảo luận xem ai có ảnh hưởng lớn hơn, nỗ lực hay số phận. Nỗ lực khẳng định rằng thành tích của anh ấy tốt hơn số phận, nhưng số phận lại nghi ngờ điều này. Để phản biện, số phận đưa ra vô số ví dụ cho thấy cả nỗ lực lẫn tài năng đều không quyết định được quỹ đạo của con người. Ví dụ, ông lưu ý đến những viên chức tham nhũng giàu có, những công nhân trung thực, những người lao động xuất sắc nhưng nghèo khổ. Những người tài năng, đức hạnh vẫn vô danh và những người bất tài vươn lên vị trí cao nhất. Số phận tiếp tục nói, và tôi trích dẫn, nếu anh hiệu quả như anh nói, vậy tại sao anh không làm cho những người chăm chỉ trở nên giàu có? Tại sao anh không ban cho những người có đức hạnh một cuộc sống lâu dài và thịnh vượng? Tại sao những người thông minh và có năng lực lại không được tuyển dụng, và tại sao những người ngu ngốc lại chiếm giữ những vị trí quan trọng trong chính phủ? Kết thúc trích dẫn. Câu chuyện này làm tôi nhớ đến việc trở thành một người sáng tạo nội dung trên YouTube và cuộc thảo luận đang diễn ra về việc liệu thành công hay thất bại chủ yếu phụ thuộc vào nỗ lực của người sáng tạo hay thuật toán. Nhiều người cho rằng thành công trên nền tảng này hầu như hoàn toàn nằm trong tay bạn, bạn chỉ cần làm những video hay và tạo tiêu đề cũng như hình thu nhỏ tuyệt vời là được. Và một số người cho rằng mọi người đều có thể làm được điều này miễn là họ chăm chỉ. Đối với những người này, thành công phụ thuộc vào nỗ lực. Hơn nữa, nếu bạn chẳng may thất bại trên YouTube thì đó là lỗi của bạn. Đổ lỗi cho thuật toán hoặc các yếu tố khác bên ngoài bản thân bạn là không công bằng, tất cả đều phụ thuộc vào bạn hoặc ít nhất là phần lớn. Nhiều kênh làm theo lời khuyên của những người được gọi là chuyên gia. Họ tạo ra nội dung hay và thiết kế hình thu nhỏ cũng như tiêu đề hấp dẫn giống như những người đồng nghiệp thành công của họ. Tuy nhiên, họ vẫn không được chú ý, làm mất uy tín những tuyên bố của các chuyên gia. Trong khi đó, chỉ cần nói hóc tua trong một cuộc phỏng vấn trên đường phố lại giúp ai đó đạt được hợp tác với Jacob Paul và biến podcast của người đó trở thành một trong những chương trình được xem nhiều nhất trên thế giới. Trong xã hội đề cao thành tựu của chúng ta thường đánh giá quá cao sức mạnh của nỗ lực và mức độ kiểm soát mà chúng ta có đối với thành công, như thể thành công gần như hoàn toàn phụ thuộc vào sự chăm chỉ. Thiên kiến sống sót là một yếu tố quan trọng trong cách lập luận này. Đúng là một số người thực sự đạt được thành công, nhưng điều đó có nghĩa là ai cũng sẽ thành công sao? Điều đó có phủ nhận vai trò của số phận trong sự thành công của họ không? Theo quan điểm của đạo giáo, bạn không thể hoàn toàn phủ nhận vai trò của vận mệnh. May mắn và cơ hội luôn là yếu tố quyết định. Không phải ai cũng được ban tặng trí thông minh cao, tài năng sáng tạo, môi trường kích thích, người cố vấn tốt, vân vân. Chúng ta không được lựa chọn những lá bài mình được chia. Vì vậy, nhiều người mà chúng ta coi là kẻ thua cuộc có thể chỉ đơn giản là không may mắn, họ có thể đã phải chịu đựng những yếu tố ngoài tầm kiểm soát của họ, những yếu tố này đã ảnh hưởng đáng kể đến số phận của họ. Sự may mắn và giá trị. Như đã đề cập trước đó, một xã hội coi trọng thành tích sẽ coi trọng tham vọng, thành công, thành tựu và trong nhiều trường hợp là sự giàu có về vật chất và danh tiếng. Nếu bạn có tất cả những điều đó, bạn đã thành công rồi. Bạn được coi là người thành đạt. Tuy nhiên, kẻ thua cuộc lại thiếu những thứ này. Do đó, kẻ thua cuộc bị coi là người kém giá trị, kém phẩm chất. Thuật ngữ không may đàn ông giá trị thấp đã trở nên phổ biến gần đây, dùng để mô tả một người đàn ông không thành công. Không hấp dẫn vì anh ta không thành công, đó là người mà bạn không muốn trở thành, người đáng bị khinh thường. Trong chương sự may mắn và giá trị, nhà hiền triết đạo giáo Tung Kuo nhanh chóng bác bỏ khái niệm xã hội về sự xứng đáng và giá trị. Tôi đã đề cập đến câu chuyện này trong một video trước đó, nhưng tôi tin rằng nó cũng phù hợp với chủ đề này. Hai người bạn gặp lại nhau sau một thời gian dài xa cách. Một trong số họ đã trở thành một người đàn ông thành công và giàu có. Người bạn còn lại vẫn nghèo và không có gì đáng chú ý. Người bạn không thành công than vãn về số phận của mình,
Điều này khiến người bạn thành công cảm thấy khó chịu, và anh ta lập luận rằng có thể anh ta đơn giản chỉ là người có đức hạnh hơn, vì vậy mới xứng đáng hơn trong mắt người khác. Nhưng nhà hiền triết đã sửa lại rằng giá trị không thể được đo bằng thành công về mặt xã hội hay chính trị. Những thứ này không phải là thứ chúng ta có thể kiểm soát. Một số người chỉ đơn giản là may mắn hơn những người khác. Theo nhà hiền triết, cả hai người đàn ông đều bị chôn vùi trong ảo tưởng về giá trị và phẩm giá dựa trên các chuẩn mực xã hội. Quan niệm cho rằng thành công về vật chất, danh tiếng hay thành tựu tương đương với giá trị rất mạnh mẽ và phổ biến. Tuy nhiên, từ góc nhìn của đạo giáo, đây cũng chỉ là một cấu trúc xã hội. Nó không phải là một chân lý khách quan. Nó chỉ đơn giản là điều mà mọi người đã đồng ý với nhau. Thuật ngữ kẻ thua cuộc không có ý nghĩa thực sự, đó chỉ là một nhãn hiệu dựa trên sự tập trung của xã hội vào các biện pháp thành công hời hợt. Thật không may, sự nhấn mạnh của xã hội vào thành công và thành tích là quá lớn, khiến mọi người phải chịu đau khổ. Nhưng tại sao chúng ta lại coi trọng thành công và thất bại đến vậy? Và chúng ta có đang lãng phí cuộc sống của mình khi quan tâm đến sự phân đôi này không? Thành công và thất bại. Bất chấp lý tưởng xã hội, các nhà hiền triết đạo giáo tin rằng việc dự đoán thành công và thất bại là lãng phí thời gian. Hơn nữa, Liệt Tử dành hẳn một chương để giải thích tại sao những khái niệm này không đáng để theo đuổi, vì làm như vậy chỉ gây ra lo lắng. Chương Thành công và thất bại nhấn mạnh vào nhận định rằng thành công và thất bại phần lớn nằm ngoài tầm kiểm soát của chúng ta. Chúng ta không bao giờ biết trước được liệu mình sẽ thành công hay thất bại. Chúng ta có thể tự đưa mình vào nắm mồ sớm. Kết quả mong muốn không bao giờ được đảm bảo. Tuy nhiên, khi theo đuổi nó, chúng ta có thể tự bóc lột mình trong nhiều năm, theo đuổi thành công và sự giàu có, cho đến khi chúng ta suy sụp, để lại những tổn thương không thể khắc phục cho cơ thể và tâm trí. Chúng ta sẽ lo lắng, ám ảnh với việc thành công, liên tục lo lắng về tương lai. Nhưng việc đạt được thành công không phải là vấn đề. Thành tích không phải là xấu. Điều xấu là sự nỗ lực không ngừng nghỉ hướng tới nó, sự bám víu vào một kết quả mong muốn. Theo Liệt Tử, chúng ta nên chấp nhận vai trò của số phận. Tôi trích dẫn, chỉ những ai chấp nhận dòng chảy tự nhiên của sự việc mới không bận tâm đến sự sống và cái chết hay lo lắng về lời khen hay lời chê. Những người thông minh thường muốn tính toán khả năng thành công và thất bại trước khi hành động. Tuy nhiên, cơ hội thành công của họ thường không khác mấy so với những người không nghĩ đến xác suất đó. Kết thúc trích dẫn. Chấp nhận số phận. Bất chấp tác động của con người, mọi việc vẫn sẽ diễn ra như chúng vốn có. Một số người sẽ không thành công, bất kể họ cố gắng thế nào. Những người khác thành công mà không cần phải làm gì nhiều. Điều này chỉ để cho thấy việc trở thành kẻ thua cuộc có tính tương đối như thế nào. Số phận quyết định rằng không phải tất cả chúng ta đều có thể trở thành người chiến thắng, bất kể chúng ta có nỗ lực đến đâu. Vậy, tại sao lại quá chú trọng vào việc đạt được một lý tưởng mà cuối cùng lại không nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta? Nhưng giả sử chúng ta buông bỏ sự bám víu vào thành công và thất bại, coi chúng là những hiện tượng thất thường. Trong trường hợp đó, thuật ngữ mang tính miệt thị kẻ thua cuộc trở nên vô nghĩa, nó mất đi sức nặng. Chắc chắn, chúng ta vẫn là kẻ thua cuộc trong mắt người khác. Họ có thể coi chúng ta là những kẻ thất bại, lười biếng, thiếu động lực, vân vân. Nhưng theo các bậc hiền triết đạo giáo, đó không phải là điều đáng quan tâm vì danh tiếng cũng là một trong những thứ cuối cùng không phụ thuộc vào chúng ta. Tuy nhiên, đạo giáo không nói rằng bạn không nên theo đuổi bất cứ điều gì hoặc cố gắng hết sức hoặc rằng bạn nên bỏ bê bản thân. Liệt Tử cho rằng mặc dù theo đuổi sự giàu có thể gây hại cho bạn, nhưng nghèo đói cũng có thể gây hại cho bạn. Nhưng bám víu vào kết quả sẽ gây ra đau khổ. Quan điểm của Liệt Tử là, những người biết chấp nhận số phận và không quan tâm đến kết quả sẽ bình tĩnh và thanh thản trước nghịch cảnh. Hơn nữa, và đây là lời bổ sung của riêng tôi, việc chấp nhận mình là một kẻ thua cuộc có nghĩa là buông bỏ nỗi sợ thất bại và nỗi sợ không tuân theo các lý tưởng của xã hội, những nỗi sợ có thể ngăn cản bạn thực sự là chính mình. Vậy, bạn nghĩ sao? Các bậc hiền triết đạo giáo có khôn ngoan trong cách tiếp cận thành công và thất bại không? Hay có lẽ họ sẽ hèn nhát đầu hàng, chấp nhận sự thụ động trá hình dưới vỏ bọc khôn ngoan? Hãy cho chúng tôi biết trong phần bình luận nhé! Cảm ơn các bạn đã xem.